Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh miền quê. Bên ngoài thì có cái độ giòn ngon, bên trong thì dẻo xốp và béo thơm nước cốt dừa nữa. Dễ làm lắm thì mời các bạn cùng vào bếp nha. Mình thực hiện ngay món bánh này cho gia đình thưởng thức. Vừa ăn chơi hoặc là mình ăn vào các bữa xế cũng ngon lắm. Đầu tiên mình chuẩn bị đây là 160g bột gạo. Mình dùng cái loại bột gạo hạt dạng to vậy nè. Nếu mà không có thì các bạn dùng loại mịn cũng được nữa. 40g bột nếp, thì hai loại này mình dùng là 200g. Và mình có 200ml nước cốt dừa hoặc là nước dừa tươi nếu các bạn không thích béo. 100g đường cát vàng, chút xíu muối nữa nha. Cho hết phần bột gạo cho trong cái thao nè. Mình sẽ pha bột 200g hai loại. Bột nếp sẽ giúp cho cái vỏ bánh của mình nó giòn nè, và để nguội nó không có bị cứng. Nước cốt dừa thì mình cho vô từ từ. Phần nước cốt dừa này mình nấu lên cho nó hơi ấm ấm để nhồi bột cho bột của mình nó nhanh nở. Còn nếu các bạn không nấu thì cũng không sao nha. Mình bóp đều nó ra xong rồi cái mình cho tiếp nước cốt dừa vô. Cho vô từ từ để phần bột của mình nó đều hơn. Và mình cho tiếp vô. Cái phần mà bột gạo dạng hạt các bạn nhồi lên bánh có rất là nhiều rễ tre. Còn nếu mà các bạn dùng cái loại bột gạo mịn thì cái bánh nó xốp hơn, nhưng mà rễ tre nó sẽ ít hơn nha. Mình nhồi đều xong rồi mình cho hết nước cốt dừa còn lại vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi thì mình thấy cái khối bột nó sẽ dẻo hơn. Đối với cái bánh tai yến này các bạn, mình không cần men nở, nhưng cái bước quan trọng nhất chính là cái bước nhồi bột để giúp cho bột của mình nó nở hơn, để cái bánh nó ngon. Mình nhồi đều liên tục trong vòng 10 phút. Với cái lượng bột ít như vậy, còn nếu các bạn làm nhiều hơn thì có thể nhồi 15 cho đến 20 phút, tùy theo cái số lượng bột mà các bạn dùng nha. Nhồi đến khi nào mà mình thấy khối bột của mình nó lỏng, nó chảy, và mình thấy xung quanh nó có nhiều cái bong bóng nó nổi lên bọt bọt như vậy thì bột nó mới đạt. Đây, khi để yên các bạn thấy bong bóng nó xuất hiện nè, giống như là các bạn nhồi bột bánh bò vậy đó. Quan trọng nhất là cái khâu nhồi bột. Như vậy là được rồi. Khi bột đã đạt, mình sẽ cho đường vô. Mình dùng cái đường cát vàng để giúp cho cái bánh chiên lên nó đẹp hơn. Còn nếu mà không có thì các bạn dùng đường cát trắng cũng được nữa. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi đều lên nha, cho phần đường của mình nó tan đều trong bột. Các bạn nhớ là khi bột của mình nó đạt rồi thì mình mới cho đường vô. Bởi vì khi cho đường vô sớm, bột của mình nó sẽ khó lên bong bóng lắm. Và cho đường vô, các bạn sẽ đánh bột. Mình nhồi và mình đánh bột liên tục đến khi nào mà đường của mình nó tan ra hẳn hoàn toàn. Cái khối bột nó sẽ dẻo và nó chảy lõm ra. Lúc này thì mình thấy đường vẫn còn chưa tan nè. Mình dùng cái vá này nè, các bạn cũng đánh đều lên nha, cho đường nó tan ra. Cái bước này giúp cho bánh của mình nó xuất hiện nhiều rễ tre. Khi mà mình chiên lên nó có cái cù lao ở giữa nó nổi lên trên. Bột rất là mịn và có nhiều bong bóng. Bột rất là chảy luôn ha, nó không có bị quá lỏng mà cũng không quá đặc. Vậy là xong. Đậy bột lại và mình để yên 15 phút. Sau 15 phút để bột nở ra, bây giờ các bạn sẽ mở nắp ra. Mình sẽ khuấy đều lên nha. Tại vì bột đóng gói mà các bạn không có thời gian nghỉ thì bột nó chưa có nở đều. Chuẩn bị cái chảo, mình dùng cái chảo máy bay, cái chảo sâu lòng loại nhỏ thôi. Cho dầu vô để làm nóng chảo. Mình dùng cái ly nhỏ xíu vậy nè. Các bạn sẽ gót bột vô. Cái ly thì giúp cho bánh của mình khi cho vào chảo nó tròn đều. Cái ly hoặc là cái chén nhỏ cũng được nữa. Khi dầu sôi quanh đũa thì mình sẽ cho cái ly bột vào và mình cho ngay giữa của đáy chảo. Xong rồi mình dỡ lên. Và nhớ cái lượng dầu ăn nó chỉ vừa xăm xắp cái mặt bánh thôi, đừng có nhiều quá nha. Và chiên ở mức lửa nhỏ để cho bánh nó nở đều và không bị cháy khét.
Các bạn thấy bánh nó nở đều nha, xung quanh nó có rễ tre nè, nó nổi lên trên luôn á. Xay đều qua. Ngoài viền nó vàng thì mình sẽ trở bề. Wow, bánh ngon quá các bạn, có cù lao ở giữa nè, xung quanh thì tay bèo vàng đều. Và mình chiên thêm cái mặt ở dưới cho nó vàng nữa là được. Bánh này thì quan trọng nhất chính là nhồi bột và các bạn chiên ở mức lửa nhỏ, dầu ít. Tương tự thì mình chiên tiếp nha. Cho bột vô thì các bạn cho một lần dứt khoát, đừng có cho một lần dứt khoát, các bạn đừng có chần chừ thì cái bánh nó sẽ không được tròn đẹp. Và cho vô mình cứ để yên vậy nha. Đến khi nào mà mình thấy bên trong chính giữa nó không còn bột ướt nữa thì mình mới xay cái bánh. Xung quanh viền nó vàng đều thì mình sẽ trở lên. Rất là ngon. Hai cái bánh đầu tiên, cái nào cũng tai bèo và có cù lao ở giữa. Xung quanh viền vàng đều. Chiên cho vàng nữa thì các bạn vớt lên luôn. Mình vớt lên đó, các bạn cứ dựng đứng cái bánh để cái bánh nó đẹp, nó không có bị sạp. Chiên xong hết rồi. Đây là những cái bánh mình đã làm xong. Xung quanh viền nó vàng và nó giòn rụm luôn. Mình cho thêm bột nếp thì cái phần bánh mà nó mỏng viền á, các bạn thấy nó rất là giòn. Còn nếu các bạn không thích cho bột nếp thì mình dùng bột gạo không cũng được, hoặc là mình cho thêm một muỗng canh bột năng cũng được. Bột năng thì giúp cho rễ tre nó trong hơn, còn bột nếp thì giúp cho bánh nó giòn hơn và để nguội nó không có bị mềm. Bẻ bánh ra, chính giữa thì có độ xốp và có độ dai. Ngoài viền thì nó giòn. Rễ tre nè, các bạn thấy rễ tre rất là nhiều ha, cũng trong khe à. Dai dai nha. Các bạn thấy dễ làm ha, đâu có khó gì đâu. Xung quanh viền rất là giòn luôn, khi mà ăn nóng á các bạn, giòn rụm luôn á, ngon lắm. Còn để nguội á thì cái độ giòn nó sẽ giảm hơn. Wow, ngon quá các bạn. Xé ra nó có độ dai dai nè. Đặc biệt đó cù lao á thì nó có rất là nhiều rễ tre, cái bánh nào cũng vậy hết trơn á, nó không có bị chai xẹp đâu. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Béo ngậy nước cốt dừa luôn. Vừa có nước cốt dừa béo nè, và vừa chiên dầu cũng béo nữa. Ăn cái bánh này rất là đậm đà luôn. Giòn giòn và thơm nữa. Độ ngọt thì mình thấy vừa nha, không quá ngọt đâu. Nếu các bạn thích ngọt hơn có thể tăng hoặc là giảm cái lượng đường. Nếu mà các bạn không thích béo thì mình có thể thay bằng nước dừa tươi hoặc là sữa tươi đều ngon. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh Tây Yến dân dã này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và để nhận những video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.